Đợt mưa lớn vừa qua, nhiều khu vực tại quận Liên Chiểu đã bị ngập nặng, khiến đồ đạc của người dân bị hư hỏng, trong đó có nhiều xe máy. Để chia sẻ khó khăn cùng với người dân, vừa qua quận đoàn Liên Chiểu đã triển khai đội hình tình nguyện sửa xe miễn phí xuống tận các khu dân cư. Đây là một điểm sửa xe miễn phí được triển khai tại một khu dân cư ở phường Hòa Khánh Nam. Trong đợt mưa lớn vừa qua, khu vực này bị ngập nặng nên nhiều xe máy của người dân bị ngâm trong nước hư hỏng. Hàng chục xe máy người dân mang đến đây đã được các bạn thanh niên này hỗ trợ sửa chữa nhanh chóng. Tổ là thông báo là có đợt sửa xe miễn phí của mấy các anh tình nguyện đây. Thì hai chiếc xe tôi thì ngập hết hoàn toàn luôn, bị hư hết. Nhưng đêm qua nhờ mang sửa thì giờ sửa được rồi thì tôi rất là vui, rất cảm ơn mấy anh rất là nhiều. Như nhà chú là bị hư ba cái, nhưng anh em tự giúp và sửa miễn phí không lấy tiền. Nhóm tình nguyện sửa xe máy miễn phí này thuộc đội SOS Trường Đại học Đông Á với 24 sinh viên đang theo học ngành công nghệ kỹ thuật ô tô, điện, tự động hóa. Các thành viên được chia thành hai đội luân phiên trực và hỗ trợ sửa chữa xe bị ngập nước cho người dân. Đa phần các xe bị ngâm trong nước nhiều ngày nên chết máy, nước tràn vào bình xăng, bình nhớt, bugi. Tại chương trình này thì chúng tôi cũng đã giúp cho người dân, sinh viên sửa chữa lại các xe máy mà bị ngâm trong nước, không hoạt động được. Và trong hoạt động này thì chúng tôi cũng đã tổ chức thay buri cũng như là lọc gió, cũng như là dầu nhớt, các xe máy hoàn toàn miễn phí. Và thông qua hoạt động này thì chúng tôi cũng mong muốn sẽ góp có phần nhỏ sức lực của thanh niên trong việc hỗ trợ giúp đỡ người dân vượt qua được những khó khăn do mưa lớn cũng như ngập lụt trong thời gian qua. Nguồn kinh phí thực hiện của đợt sửa chữa xe lần này được trích từ nguồn quỹ hoạt động của đoàn thanh niên cùng sự hỗ trợ của các mạnh thường quân. Dự kiến chương trình sửa xe miễn phí này sẽ được thực hiện đến hết ngày 20 tháng 10, bao gồm việc đến tận các trường để sửa chữa xe cho sinh viên.